Chào các bạn đến kênh xem cách 24 giờ. Kawasaki Ninja 2 với đẹp khởi tạo từ cái chiếc siêu phẩm Superbike. Kawasaki Ninja 2 là cái tên không còn mấy lạ lẫm đối với những ai quan tâm đến cái thế giới phân khối lớn. Nó thực sự là một con vật đúng nghĩa ở trên đường phố khi vừa được cung cấp cái sức mạnh động cơ lên đến là 231 mã lực. Một con số vượt xa các khẩu Superbike trong cùng một khúc. Chưa vừa lòng với những công nghệ mang trên mình, một người chơi ở đất Thái đã cấp sách cho em nó một khóa học tại cái trường độ DB Street Racing, khiến nó thực sự trở nên đẹp đến mãnh liệt. Quái vật H2 sở cái đôi đèn pha độc đáo đi kèm cùng với hệ thống rem e là khá lớn ngay ở hai bên hông của đèn, khiến nó rất là lạnh lùng ở cái nhìn trực diện. Cái dàn thân là sặc sỡ với cái màu sắc phụ kiện titanium và những đường xuyến cái màu xanh đặc trưng trên thân và vành mâm. Trực thuộc cái trung tâm tay lái là cái bộ trợ lực Holland tùy chỉnh là dạng cơ, nhằm ổn định cái phần nào khả năng kiểm soát cái con quái vật H2. Hỗ trợ tay lái là cái cụm phanh Rainbow Rossi, cụm con dầu Rainbow Rossi, cái cụm tăng Active càng bảo vệ tay lái CNC cao cấp. Dàn chân trước được ấn sủng với cối trang bị cao cấp Upsdown Holland FCA, phanh của Rainbow Digger C4 AX. Cái bộ phận là hút gió carbon trên MotoGP. Và đặc biệt hơn nữa đó chính là bộ mâm Protobox được cấu tạo từ carbon với thân mâm được xen với những sự cứng cáp trong cái phân khúc và cái độ nhẹ đặc biệt của nó. Lộ diện bên dưới động cơ hầm hố là những chi tiết ống xả titanium được thiết kế riêng đem lại cái màu sắc cực độc. Hỗ trợ cái dàn phanh sau là sự kết hợp giữa cái bên đạp Rainbow Pedal cộng với số gãy Listerine. Các tình tiết như dầu S và ngắt dầu Sabus được bố trí cũng khá là cặn kẽ và vuông vức. Cái bộ phát bô được gia công từ bộ phụ kiện bô Pitchamber, đem lại thứ âm thanh phấn khích cho bộ ống xả Pitchamber full titanium là khá nổi bật. Tổng thể toàn diện siêu phẩm Ninja 2 tại BB Street Racing. Vario 110 được dọn lại full đồ chơi khoe dáng ở con phố chiều. Hôm nay mình đem đến các bạn một cái chiếc Vario 110 độ vô cùng ấn tượng, được trang bị nhiều chi tiết nâng cấp một cách hoàn chỉnh với loạt đồ chơi đắt tiền như là phục Holland, heo dầu của Rainbow cùng nhiều món đồ chơi chắc nữa. Dàn đầu em nó cả một vùng trời công nghệ cao với sự xuất hiện của bộ cụm tăng tốc Domino kết hợp cùng với hai ống ga CNC cùng thương hiệu để giúp cho xe chạy nhanh hơn so với những mẫu xe thường. Ngoài ra chủ xe còn trang bị thêm cái bộ đồng hồ Coso được sản xuất dành cho cái bộ cổ của Disc Vario sử dụng mà không cần chế cháo bất kỳ chức năng nào của xe. Trợ lực Matrix kẹp cổ đi kèm cùng với 16 nấc chỉnh nặng nhẹ giúp ổn định đầu xe tốt hơn, chống tình trạng xe lắc khi chạy độ cao. Để kiểm soát lực phanh cho heo dầu trước thì chủ xe đã tin tưởng vào cụm phanh thắng của Rainbow AX, cấu tạo bên ngoài to lớn đầy cơ bắp, trang trí xung quanh bằng ốc R5 và bình dầu của Rainbow cái màu xám khói làm ổ chứa dầu rời bên ngoài để hỗ trợ cho cụm phanh dầu. Ta không còn được nhìn thấy cái heo dầu Nissin nguyên bản nữa, thay thế vào đó là cái chú heo Rainbow logo lớn 2 bít xứng màu vàng đồng đi cùng với cái đĩa Gaffer 245. Cả hai món đồ chơi đều được đi kèm cùng cái phát thép đồng CNC để tháo đắp dễ dàng hơn. Sở thêm cái phục Holland bình dầu rời nhằm ở bên dưới đi kèm cùng cái núm chỉnh CNC màu xanh. Minh là cái tem xanh của Thụy Điển. Cấu tạo phục này giúp cho chủ nhân của nó dễ dàng kiểm soát được cái hành trình giảm sóc cũng như đàn hồi của xe. Cái dòng Holland này có cái tổng chiều cao là 330 mm, phù hợp cho những mẫu Vario Disc các đời nên chỉ cần mua về tháo lắp thay thế là xong, không cần độ lại bất kỳ điều gì. Trang trí xung quanh lọt ốc của Titan tăng thêm cái sự màu sắc cho chiếc xe cực. Ấn định cái bô 4 Rose theo cái dòng Levin được sản xuất vào cái năm là 2009 với điểm nhấn là đường cong carbon Huber nằm giữa bô cũng rất là hợp thời trang, nhìn cũng rất hầm hố, nhưng mấy ai biết được ngày xưa cái dòng bô này chỉ có khoảng từ 5 đến 7 triệu đồng mà không ai thèm quan tâm, cho đến khi bị ngừng sản xuất bỗng nhưng nó lại được săn tìm mua mới với mức giá là trên 10 triệu đồng, chưa tính cái tiền là chế cổ bô và phát treo. Cảm ơn các bạn theo dõi này là cái tiếp, nhớ like, subscribe.